Xin chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Hôm nay mình xin chia sẻ với các bạn cách pha bột để đổ bánh xèo đơn giản, dễ làm bằng bột pha sẵn. Chỉ cần thêm vài nguyên liệu và bí quyết nhỏ của mình sẽ giúp cho thành phẩm bánh xèo giòn hơn. Công thức này mình không dùng bia. Mình cũng sẽ có những lưu ý trong khi đổ bánh xèo để bánh được mỏng và giữ được độ giòn lâu như ý. Các bạn nhớ xem đến cuối video nha. Nào chúng ta cùng tìm hiểu cách làm thôi. Chúng ta có thể xem những thành phần nguyên liệu chi tiết, hình ảnh nguyên liệu cụ thể để thực hiện món này ở cuối video hoặc tham khảo những dụng cụ nhà bếp mình hay sử dụng bên dưới phần mô tả của video. Bây giờ mình sẽ đi chuẩn bị nhân bánh. Để thêm vị bùi béo cho bánh xèo, mình ngâm thêm 50g đậu xanh không vỏ, ngâm cho đậu nở rồi mình hấp mềm và cho vào nhân bánh, rất ngon. Đừng bỏ qua bước này nha các bạn. Phần rau củ của nhân thì gồm có cà rốt thì mình bào sợi để cho thêm vào nhân bánh, giúp tăng thêm độ giòn và màu sắc bắt mắt nữa. Hành tây mình cắt lát mỏng để khi cho vào bánh hành tây chín đều và có độ giòn tự nhiên. Giá thì mình rửa sạch để ráo nước. Giá sẽ giúp bánh xèo có độ giòn và thêm phần dinh dưỡng. Rau sống thì các bạn rửa sạch và để ráo nước. Rau sống bao gồm xà lách, rau thơm các loại. Ở đây mình có một dây thịt ba rọi. Các bạn có thể sử dụng thịt ba rọi hoặc là thịt nạc dăm. Mình cắt nhỏ thành từng miếng vừa ăn để khi xào thịt nhanh chín và thấm gia vị hơn. Tùy theo ý thích của các bạn ha, nhân hải sản hay là tôm thịt thì mình chuẩn bị nha. Bây giờ mình sẽ pha bột trước. Đổ 250g bột bánh xèo hương xưa vào một cái tô lớn. Thêm 50g bột chiên giòn. Các bạn sử dụng bột chiên giòn của hãng nào cũng được nha. Pha thêm một chút bột chiên giòn sẽ giúp cho bánh của mình giữ được độ giòn lâu hơn đó. Tiếp theo thì mình thêm 400ml nước cốt dừa và 200ml nước lọc. Nhà mình có 4 người nên mình thường hay pha nửa gói bánh xèo là đủ. Nên một gói sẽ là phần ăn cho khoảng 8 người nha các bạn. Các bạn cứ nhân đôi công thức lên là được ha. Một cái trứng gà. Sau đó khuấy đều hỗn hợp cho đến khi bột hòa tan hoàn toàn, không còn vón cục nữa là được. Thêm vào một muỗng cà phê bột nghệ cho bánh lên màu vàng đẹp. Mình hòa tan cho đều và để bột nghỉ khoảng 15 đến 30 phút cho bột ngấm nước và nở đều nha. Tôm thì mình đã rửa sạch. Bây giờ mình sẽ đi xào thịt và tôm. Cho chảo lên bếp, phi thơm hành tỏi và mình cho thịt vào xào nè. Các bạn có thể nêm thêm một muỗng canh bột nêm, một muỗng cà phê tiêu. Đảo đều lên và mình xào trên lửa vừa cho đến khi thịt săn lại và ra bớt mỡ. Sau đó thì mình cho ra tô để nguội. Tôm mình cũng xào chín tương tự và mình để riêng luôn. Tôm mình chỉ cần xào sơ cho chín tới để giữ được độ ngọt tự nhiên ha các bạn. Quay trở lại với thau bột. Bây giờ mình sẽ cho thêm hành lá sắc nhuyễn. Các nguyên liệu đã chuẩn bị xong. Bây giờ mình đã sẵn sàng để đổ bánh xèo rồi. Một bánh như vậy thường là hơn một vá bột. Không có vá to nên mình sẽ múc qua cái chén ăn cơm ha. Mình canh mỗi chiếc bánh là khoảng 1,5 vá là nó gần đầy cái chén ăn cơm này đó các bạn. Mình để chảo trên bếp với lửa vừa, cho chảo nóng lên. Sao cho khi mình đổ bột vào, bột sẽ bám dính ngay trên chảo. Để đổ bánh được ngon và thơm hơn, mình có chuẩn bị một miếng mỡ heo. Thoa mỡ heo xung quanh cái chảo. Mỡ sẽ chảy đều ra và giúp mình đổ bánh ngon hơn. Không bị quá nhiều dầu như khi mình dùng dầu ăn ha. Đổ bánh xèo sao cho mỏng, giòn cũng phải quen tay một chút nha. Mình sẽ làm vài cái đầu cho quen. Hôm nay mình đổ bánh theo kiểu miền Nam. Chuẩn bị chảo to, hơi sâu lòng, chống dính. Thường mình sẽ đổ một lúc 2 chảo để đổ được nhanh hơn đó, không tốn thời gian chờ đợi.
Khi đổ bánh, mình vừa đổ dứt khoát và vừa lắc chảo sao cho phần bột áo đều khắp mặt chảo và tạo thành một cái hình tròn đều. Phần bột dư thì các bạn tiếp tục xoay cho bột bám đều lên thành chảo, đồng thời bổ sung vào những chỗ bị trống. Nhanh tay thêm phần thịt, tôm và giá, cà rốt, hành tây, thêm một chút đậu xanh hấp và đậy nắp lại cho nhân chín nha. Mình chỉnh lửa ở mức lửa nhỏ để bánh chín từ từ mà không bị cháy ha. Khoảng 2 đến 3 phút sau, khi bánh đã ráo phần mặt đáy thì các bạn mở nắp và rưới một chút dầu xung quanh thành bánh. Dầu này giúp chiên bánh giòn hơn. Lưu ý là chỉ cho dầu vừa phải để bánh không bị ngấm dầu nha các bạn. Tiếp tục để bánh xèo trên lửa nhỏ vừa cho đến khi thấy bánh xèo giòn xốp là được. Mình dùng vá dẹp xúc bánh, gập đôi bánh lại và cho bánh ra rắc, rổ hoặc khai thoáng phần dưới để bánh giòn, không bị hấp hơi ha. Tiếp tục mình làm bánh xèo khác cho đến khi hết phần bột và nhân nha. Nước chấm là phần không thể thiếu khi ăn bánh xèo. Mình sẽ pha nước mắm chanh tỏi ớt và đường theo tỷ lệ 1 nước mắm, 2 nước và 1 đường, 1/3 chanh. Khuấy đều cho đường tan và mình thêm tỏi ớt băm nhuyễn vào để tạo hương vị đậm đà. Clip pha nước mắm để ăn bánh xèo mình đã chia sẻ trong video trước đây. Các bạn xem thêm trong link mình có gắn kèm nha. Vậy là món bánh xèo thơm ngon đã hoàn thành rồi. Mình cùng thưởng thức thôi. Các bạn xem nè, phần rìa bánh rất là giòn và xốp. Đụng nhẹ là bánh đã vỡ rồi. Với công thức này thì bánh sẽ giòn rất lâu. Tuy nhiên, món bánh nào cũng vậy. Ăn ngay khi vừa làm xong, còn nóng giòn là ngon nhất nha. Phần bánh bên ngoài có màu vàng ươm bắt mắt, giòn rụm luôn. Phần nhân có thêm đậu xanh bùi bùi, rau hành ngọt thơm tự nhiên. Sự kết hợp đó khiến món bánh xèo là món ăn ưa chuộng trong nhiều dịp của ẩm thực Việt Nam. Có một điều đặc biệt là bánh giòn lắm, nhưng bánh không hề bị trữ dầu nha các bạn. Bạn có thể cuốn bánh xèo với rau sống và chấm vào nước mắm chua ngọt để thưởng thức. Rau sống giúp làm dịu độ béo của bánh xèo và tạo cảm giác tươi mát, ngon miệng. Cảm ơn các bạn đã theo dõi và cùng mình vào bếp. Hy vọng các bạn sẽ thành công và có những bữa ăn thật ngon miệng với công thức này. Nếu thích video, đừng quên nhấn like, chia sẻ và đăng ký kênh để không bỏ lỡ công thức hấp dẫn khác. Nếu thấy video thực sự hữu ích, bạn có thể gửi tặng ekip thực hiện một ly cà phê bằng nút Super Thanks hình trái tim ngay bên dưới video. Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn trong video kỳ tới nha!